Năm ngoái, tôi có một chuyến đi dài để về quê thăm ông bà. Đầu tiên, tôi đi tàu hỏa từ Hà Nội đến thành phố lớn gần quê. Trên tàu, tôi nhìn thấy nhiều cánh đồng và núi, cảnh rất đẹp. Sau đó, tôi phải đi xe buýt giường nằm để tiếp tục hành trình. Xe buýt có nhiều ghế nằm thoải mái, tôi có thể ngủ một chút. Khi đến nơi, tôi đi tiếp bằng xe khách nhỏ để về trung tâm thị trấn. Xe khách chạy nhanh, chở nhiều người cùng một lúc. Khi gần đến nhà, bố tôi dùng ô tô đến đón tôi ở bến xe. Đường vào làng thì nhỏ, nên đoạn cuối tôi đi xe máy cùng anh trai về nhà. Tuần sau, khi quay lại Hà Nội, tôi đi máy bay vì muốn nhanh hơn. Chuyến đi này giúp tôi trải nghiệm nhiều loại phương tiện giao thông khác nhau. Tôi thấy mỗi phương tiện đều có điểm thú vị riêng. Tôi nhận ra rằng mỗi phương tiện có một trải nghiệm khác nhau. Tàu hỏa thì hơi chậm nhưng an toàn. Xe buýt thì thoải mái. Máy bay thì nhanh. Nhờ chuyến đi này, tôi hiểu hơn về cuộc sống và giao thông ở Việt Nam. Tôi cảm thấy chuyến đi rất đáng nhớ.